Tối ngày 29 tháng 7, 4.773 ca COVID-19 mới, Việt Nam tiêm hơn 5,3 triệu liều vaccine. Trong ngày 29 tháng 7, Việt Nam ghi nhận tổng 7.594 ca mắc mới COVID-19. Riêng thành phố Hồ Chí Minh là 4.592 trường hợp. Cả nước cũng đã thực hiện được hơn 5,3 triệu liều vaccine. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 phút ngày 29 tháng 7 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.773 ca mắc mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 4.772 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 2.877, Bình Dương, 738, Long An, 320, Đồng Nai, 166, Đồng Tháp, 142, Bà Rịa Vũng Tàu, 133, Bình Thuận, 63, Hà Nội, 58, Đà Nẵng, 54, Phú Yên, 37, Bình Phước, 35, Cần Thơ, 33, Trà Vinh, 18, Hải Dương, 10, Thừa Thiên Huế, 10, Quảng Nam, 10, Bình Định, 8, Đắk Lắk, 7, Vĩnh Phúc, 6, Thanh Hóa, 6, Hậu Giang, 5, Lạng Sơn, 5, Phú Thọ, 4, Cà Mau, 4, Hà Tĩnh, 4, Kiên Giang, 3, Ninh Thuận, 3, Nghệ An, 3, Lâm Đồng, 2, Đắk Nông, 2, Hà Giang, 2, Bạc Liêu, 2, Ninh Bình, 1, Quảng Ngãi. Một trong đó có 949 ca trong cộng đồng. Trong ngày 29 tháng 7, cả nước ghi nhận 7.594 ca mắc mới. Với 7.593 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 4.592 Bình Dương, 1.144 Long An, 499 Đồng Nai, 325 Bà Rịa Vũng Tàu, 185 Đồng Tháp, 157 Tây Ninh, 139 Bình Thuận, 63 Hà Nội, 59 Đà Nẵng, 54 Phú Yên, 52 Đắk Lắk, 44 Cần Thơ, 39 Bình Phước, 35 Vĩnh Long, 31 Kiên Giang, 21 Khánh Hòa, 18 Trà Vinh, 18 Hậu Giang, 13 Bình Định, 11 An Giang, 10 Hải Dương, 10 Thừa Thiên Huế, 10 Quảng Nam, 10 Nghệ An, 7 Lạng Sơn, 6 Vĩnh Phúc, 6 Thanh Hóa, 6 Bạc Liêu, 4 Đắk Nông, 4 Phú Thọ, 4 Cà Mau, 4 Hà Tĩnh, 4 Ninh Thuận, 3 Lâm Đồng, 2 Hà Giang, 2 Ninh Bình, 1 Quảng Ngãi. Một trong đó có 1.536 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều ngày 29 tháng 7, Việt Nam có 128.413 ca mắc, trong đó có 2.208 ca nhập cảnh và 126.205 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 124.635 ca. Trong đó có 29.006 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 5 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Nam Định, 9 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Hòa Bình, Tuyên Quang, Quảng Trị. Trong ngày có thêm 4.323 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 31.780 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU, 346 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO, 19 ca. Thêm 233 ca tử vong trong bản tin tối ngày 29 tháng 7. Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo có 233 ca tử vong do COVID-19. Số 631 đến 863 từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 7 tại 7 tỉnh, thành phố sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 7, 189 ca. Tại tỉnh Khánh Hòa từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 7, 14 ca. Tại tỉnh Long An từ ngày 25, 26, 70 ca. Tại tỉnh Đồng Nai từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 7, 8 ca. Tại tỉnh Bến Tre từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 7, 6 ca. Tại tỉnh Vĩnh Long từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 7, 4 ca. Tại tỉnh Bình Dương từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7, 2 ca. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm là 5.321.839 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 4.825.209 liều, tiêm mũi 2 là 496.630 liều.